và đây là một nơi cực kỳ là linh thiêng, cũng theo một cái phong tục là lắc chuông. Năm nay con được may mắn tới đây, con xin ông cho hành trình của chúng con lan tỏa khắp năm châu bốn bể. Con người chúng ta khi sinh ra lớn lên, thành gia lập thất, tạo dựng sự nghiệp, có những lúc lên và những lúc xuống. Đa phần khi chúng ta lên thì chúng ta sẽ ít để ý tới những hiện tượng xảy ra xung quanh mình, như những lời mách bảo và chỉ dẫn để chúng ta đi đúng hướng và làm đúng việc. Những khi mà chúng ta trải qua những bài học cuộc đời, khi chúng ta có những cái nốt lặng, ngồi lại và lặng thầm, chúng ta mới hiểu được rằng là ông bà tổ tiên không bao giờ bỏ rơi mình, các bậc bề trên không bao giờ bỏ rơi mình. Chẳng qua họ muốn mình cần phải sống chậm hơn một tí để nhìn đời sâu hơn, để nghe thấy và để hiểu rõ hơn.